Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món tráng miệng mới lạ được làm từ bột mì và rau câu. Không cần phải lấy trùng, không cần hấp, cũng không cần nướng. Nhưng mà thành phẩm bánh ăn rất là ngon, vừa mềm mại vừa thơm béo của nước cốt dưa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm món bánh này, trước tiên mình phải đi chuẩn bị phần rau câu. Hana sử dụng 900ml nước và 15g bột rau câu giòn. Mình sẽ khuấy đều và để qua một bên cho rau câu nở. Tiếp theo, mình sẽ đi chuẩn bị phần sốt sô-cô-la để cho vào bánh. Hana sử dụng 120g kem sữa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình sử dụng nước hoặc là sữa tươi cũng được. Sau đó mình sẽ cho vào lò vi sóng khoảng 45 giây cho nước hoặc sữa nóng và thêm vào 150g sô-cô-la. Hana sử dụng sô-cô-la loại nhỏ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng thanh thì mình cắt nhỏ ra. Sau 5 phút thì mình sẽ khuấy đều cho phần sô-cô-la này tan chảy và để qua một bên. Một nguyên liệu không thể thiếu trong bánh này là bột mì. Hana sử dụng 100g. Mình sẽ cho phần bột mì này vào chảo và bắt lên bếp rang ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi bột mì chín. Để biết bột mì chín hay không, cô bác, anh chị và các bạn cho một ít lá dứa hoặc là lá chuối. Mình rang cho tới khi lá khô và giòn là bột đã chín. Sau đó mình sẽ cho bột ra ngoài dĩa và để cho thật là nguội. Sau khi chuẩn bị phần sô-cô-la và bột xong thì mình sẽ đi nấu rau câu. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Trong khi nấu rau câu, mình sẽ đi chuẩn bị hỗn hợp trứng. Hana sử dụng 2 cái trứng gà, 1/2 muỗng canh nước vani và 120g đường cát. Mình sẽ đánh cho hỗn hợp này đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn không cần phải đánh bông. Sau khi đường tan thì mình cho vào 100g sữa đặc có đường. Tiếp tục đánh khoảng vài giây cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Lúc này bột mì đã nguội thì mình sẽ rây vào và trộn đều. Trong lúc nấu rau câu, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ thỉnh thoảng mình khuấy đều để tránh bị khét. Sau khi rau câu sôi hoàn toàn thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ thêm vào 200g nước cốt dừa, khuấy đều và nấu sôi trở lại. Khi rau câu đã bắt đầu sôi trở lại thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ tắt bếp. Mình đừng để sôi quá kẻo bị lợn cợn. Và lập tức đổ 1/2 nước rau câu đang nóng vào trứng, đánh đều lên. Mình đánh cho hỗn hợp bột tan mịn ra và tiếp tục vừa khuấy vừa cho nước rau câu còn lại vào. Phần nước rau câu nóng sẽ giúp trứng chín. Phần hỗn hợp bột bánh sau khi mình trộn xong thì nó hơi sánh lại một xíu. Mình sẽ chia hỗn hợp này ra thành 2 phần bằng nhau. Một phần mình để không, còn một phần thì mình sẽ cho hết phần sô-cô-la lúc nãy mình chuẩn bị vào, khuấy đều lên.
Sau khi chuẩn bị xong thì mình sẽ bắt đầu đi tạo hình bánh. Để tạo hình bánh, Hana sử dụng một khuôn tròn có đường kính 20cm và chiều cao 6cm. Sau đó mình sẽ đặt một cái ly hoặc là một cái hũ nhỏ vào trong. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ chế nước vào. Kẻo ly nhẹ một chút mình đổ thì phần ly sẽ bị trôi ra ngoài. Và lần lượt dùng 2 cái vá lớn, mình sẽ đổ xen kẽ các màu với nhau cho tới hết. Sau khi đổ bánh xong, để như vậy Hana cảm thấy không được đẹp, nên mình sẽ dùng tay kéo nhẹ hũ ra 4 góc. Mình làm như vậy tạo thêm vân bánh cho đẹp. Phần giữa bánh thì cô bác, anh chị và các bạn dùng tay mình nhẹ nhàng xoay hũ theo vòng tròn để tạo vân xoáy cho đẹp. Sau đó mình sẽ để bánh cho thật là nguội, đậy nắp hũ lại và cho vào tủ lạnh ít nhất 3 tiếng hoặc là qua đêm. Sau khi bánh đã để đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ nhấc nhẹ cái khuôn và lấy hũ ra ngoài. Đây là bánh của Hana sau khi để trong tủ lạnh sau một đêm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích màu đậm hơn thì mình tăng phần sô-cô-la lên. Phần này cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế nước cà phê đậm đặc hoặc là nước lá dứa đậm đặc. Nhưng mà với phần cacao thì Hana cảm thấy ăn không ngon bằng sô-cô-la. Bánh sau khi tạo hình xong có vân bên ngoài rất là đẹp. Thành phẩm bánh ăn giòn mềm mại, vị ngọt vừa phải. Bánh rất thơm sô-cô-la và vị béo của nước cốt dừa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn ngọt hơn thì mình tăng thêm khoảng 30g đường cát. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.